Đây là giao thừa được mẹ gọi là mừng tuổi đây. Trông này lợn đẩy mèo này. Trông mèo. Bố cắt đoạn này vừa bố ơi. Đây nhân giao thừa. Thực ra gia đình cũng muốn xuống dưới Hải Phòng xem nó để xem pháo hoa tầm cao, nhưng mà nghe thấy anh bạn anh nói là ở đây cũng có bắn 500 quả pháo hoa tầm cao, nên là ở tại nơi mình sống có thể là xem được, khỏi phải đi xa. Không muốn đi xa. Đây là thị trấn An Dương, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng. Chắc còn tầm là hơn 5 phút nữa là pháo hoa sẽ bắn lên. Đang chờ đợi và hy vọng là có những màn pháo hoa cực đẹp. Giây phút giao thừa là bắt đầu. Bây giờ khói chưa? Đứng đây xem là khói này. Ngay đứng đây mà ăn khói này. Khói đấy, có nhìn pháo hoa đâu. Nhưng mà đứng góc kia không có khói. Happy New Year. Wow, đẹp chưa? Rất đông này. Nhiều mà, 500 quả pháo hoa tầm cao.
Wow, đẹp chưa? Đây phút cuối này. Căng 10 phút. Phút trong 15 phút. khói cái nó đẹp hẳn luôn. Khói ở ngoài được chưa? Chưa hết được mấy nữa. Đấy, quả bữa cuối này. Đẹp chưa? Wow, wow, wow. Rồi. Nếu như bây giờ mà quái đặc nó sẽ đẹp hơn rất nhiều luôn. Cũng 15 phút đấy. Bắn đúng 15 phút.
Wow. Đấy, bây giờ hết này. Khoảng cuối cùng này. Khói quá không nhìn gì cả. Happy New Year. Chúc mừng năm mới. Bây giờ là đường về ôi xa quá này. Đường về ôi xa quá. Rất là đông. Năm mới chúc tất cả mọi người sức khỏe, vạn sự bình an. Cái cảnh ngoài là xem pháo hoa xong đây. Mua bóng này, Mía lọc này, mua cây mía làm cây lêu này. rồi em bé ăn cái góc của nó. Những bán bên này bên hàng bán mía lọc. Mía lọc này còn mía lọc cam. Trà lan hết ở ngoài đường luôn. Rất là nhiều nha. Mía chứ sao cứ mua rồi. Mình quay Sơn bảo đi mua rồi. Mình quay muộn bỏ lỡ một đoạn đường cầu dài luôn. Đó. Mọi người xem rồi không? Chân mua mía lọc đây. Trời ơi, những bãi mới qua được cái đầu cầu. Rất là vui luôn, thật sự là không khí Việt Nam mình rất là vui, nhộn nhịp. Tưng bừng đón giao thừa.